Dạ, có chút quà. Con xin biếu chú thím. Dạ, đây là thuốc bổ thôi. Trời đất ơi, thôi mà, cậu qua chơi là quý rồi, quà cáp gì không biết nữa. Lần nào cậu qua đây chơi cũng mang quà qua hết, làm vợ chồng tôi ngại quá. Đâu có gì đâu, chú thím nhận cho con vui. Uống nước đi cậu. Dạ. À, kỳ này cậu về chơi hay là có chuyện gì không? Dạ, con chỉ về chơi thôi. Ờ, cậu về có một mình hả? Dạ, con về có một mình nè. Ý bà xã tôi á, bà hỏi là cậu có vợ con gì chưa? À, dạ, con chưa có vợ. Chàng ơi, đẹp trai, phong độ vậy mà chưa có vợ, chắc là kén lắm ha. Dạ, chắc tại duyên chưa tới thôi thím ơi. Hiền lành mà chu đáo vậy, ai mà ưng cậu chắc là có phúc lắm đây. Dạ, thím quá khen cậu rồi. Ờ, Son, sẵn đây ở lại ăn cơm với tụi tôi luôn nha. Ờ, đúng rồi, sẵn có dịp ở lại ăn cơm với hai vợ chồng tôi. Cậu không chê chứ ở đây cây nhà lá vườn không à. Nói phải khoe cậu nha, con cá lóc bay lớn gì luôn nè. Cái đó đem đi nướng ăn cho đã luôn nha. Nghe dạ. Cậu nghe chú nói con cũng thấy đói bụng rồi đó. Vậy con không khách sáo nha. Vậy giờ hai chú cháu ngồi uống nước nha. Tôi vô tôi mặn chút xíu. Thôi, là có liền mà. Dạ. Uống nước đi cậu. Dạ. Nè cậu. Dạ, con cảm ơn thím. Tôi với cậu làm sương sương chơi ha. Dạ. Cậu uống được nhiều uống. Ủa chú, hồi nãy chú nói con cá lóc nó bự bằng cái bắp chuối được mà, sao kỳ vậy? Ba con nó cộng lại bằng mấy lớn vậy nè. À, thì ra là vậy. Chú vui tính quá. Vô. Dạ, con mời chú. Uống được nhiều uống nha. Dạ. À, ăn đi cậu. Dạ. Ăn nhiều vô nghe. Dạ, nếu vậy con không khách sáo đâu. Dạ, con xin mời chú thím. Tự nhiên đi, cây nhà lá vườn mà.